cảm ơn phần biểu diễn của bé Appy. Vừa rồi chúng ta vừa theo dõi phần biểu diễn của bé Appy và chúc cho con sẽ luôn tiếp tục theo đuổi đam mê và sẽ là một tài năng nghệ thuật trong tương lai. Một lần nữa xin được cảm ơn con.